Xin chào các bạn. Hẳn các bạn cũng biết đây là cái gì đúng không nào? Một cái máy sấy tóc. Nhưng nó đã bị hỏng. Chúng ta nên làm gì với nó đây? Vứt nó đi sao? Điều đó thật lãng phí. Trong series lần này, mình sẽ lần lượt hướng dẫn các bạn tạo nên những công cụ hữu ích từ chiếc máy sấy tóc đã hỏng này nhé. Đầu tiên ta phải tháo vỏ của máy sấy tóc ra và xem còn bộ phận nào có thể tận dụng lại được nữa không. Sau khi đã tháo được vỏ của nó ra, rồi ta sẽ nhìn thấy ngay được đó là một cuộn dây Mysore, nó là phần tạo ra nhiệt giúp làm khô tóc nhanh chóng. Một cái động cơ DC có gắn một chiếc cánh quạt, bộ phận này là để tạo ra gió. Để tháo được cánh quạt này ra mà vẫn còn nguyên vẹn, ta dùng một đoạn dây điện, uốn cong nó lại và luồn vào giữa các cánh quạt như thế này. Dùng lực vừa phải kéo đoạn dây điện đã được luồn vào giữa cánh quạt. Cánh quạt sẽ từ từ đi ra mà không bị biến dạng. Dùng tua vít tháo hai con ốc nhỏ dùng để cố định phần đầu động cơ DC vào phần vỏ. Thành công lấy được động cơ ra. Với chiếc động cơ DC này mình sẽ dùng nó để làm một cái máy khoan, máy mài cầm tay mini. Các bạn cắt lấy một đoạn ống nhựa phi 32, dài 13 cm để làm phần vỏ cho nó nhé. Cắt lấy hai miếng nhựa hình tròn sao cho nó vừa khít với ống nhựa vừa mới cắt trước đó. Với miếng nhựa tròn đầu tiên các bạn đem nó đặt vào phần vỏ, chỗ có gắn động cơ lúc trước để lấy dấu cho chính xác. Lấy dấu phần trục động cơ và hai lỗ để bắt vít cố định. Lấy được dấu rồi thì dùng các công cụ hỗ trợ mà bạn có, tạo ra 3 cái lỗ như đã đánh dấu. Giờ thì lắp nó vào phần đầu của động cơ và dùng ốc cố định lại cho chắc chắn. Dùng tua vít vặn lại để nó không bị lông ra, vì khi hoạt động nó sẽ bị rung lắc mạnh. Tiếp tục hàn hai sợi dây điện khác màu vào hai chân nguồn của động cơ. Trước khi hàn các bạn nên thử làm sao khi cấp điện cho động cơ, nó sẽ quay theo ngược chiều kim đồng hồ khi nhìn từ phía đối diện. Khi đã hàn được hai đoạn dây nguồn cho động cơ rồi, thì ta đem nó gắn vào đoạn ống nhựa như trên. Dùng keo gắn cố định lại. Dùng một chiếc công tắc nhấn nhả để điều khiển cho động cơ. Xác định vị trí đặt công tắc trên phần thân. Lấy bút đánh dấu lại vị trí đó, rồi dùng dao khoan một lỗ vừa bằng với độ rộng của công tắc. Từ vị trí lỗ vừa khoan lấy ra một trong hai đoạn dây và hàn công tắc nối tiếp vào đoạn dây đó. Sau khi hàn xong thì lắp công tắc vào vị trí và thử xem nó có hoạt động tốt hay không. Tiếp tục với miếng nhựa hình tròn còn lại và một cái rách cắm nguồn, gắn chúng lại với nhau thành một khối thống nhất. Tạo một lỗ trên miếng nhựa để rách nguồn có thể lọt qua nó. Kết nối rách nguồn với hai đoạn dây từ động cơ và công tắc. Chú ý sợi dây màu trắng sẽ là nguồn dương và sợi màu đen sẽ là nguồn âm. Bổ sung thêm thiếc hàn vào mối nối để làm tăng thêm độ chắc chắn. Sau khi đã hàn và kiểm tra xong thì gắn chúng lại với nhau như thế này. Để có thể giữ được mũi khoan ta sẽ phải dùng đến một cái đầu kẹp như thế này. Gắn nó vào trục của động cơ và cố định lại bằng cách vặn con ốc trên phần thân của nó. Thế là đã hoàn thành xong một cái máy khoan cầm tay mini rồi. Giờ thì lắp mũi khoan vào và test thử thôi.
Ngoài việc lắp mũi khoan vào để khoan da, thì nó có thể lắp thêm những công cụ khác để có thể linh hoạt trong việc sử dụng. Đây mới chỉ là một bộ phận trên máy sấy tóc, nó còn nhiều thứ có thể tận dụng lại được, và nó sẽ được mình hướng dẫn vào những video tiếp theo. Hãy đăng ký kênh và bấm chuông để nhận được thông báo khi có video mới từ mình nha!